điều cực kỳ thiêng liêng, có những điều cực kỳ ý nghĩa nhưng hóa thành giản dị. Sau đây bố anh em gửi tới các bạn một ca khúc được mang tên là Điều Giản Dị của ca sĩ Mộng Điệp, ca sĩ Thanh Tùng và ca sĩ Biên Thủy cùng em Thanh Vân. Điều Giản Dị của Sư Quang. Dịu dàng mùa nhẹ trên áo, đôi môi em còn bao khát khao, mặt em vui vơi đắm đắm trời cao. Em hồng mảnh trời rừng cây chu rơi nắng, gió chiều bỗng trờn sao duyên mãi không nguôi. Người yêu xa.